em Hoàng nhé. Thì hôm nay ở cái video này thì em Hoàng sẽ chia sẻ cho mọi người cái cách tính thép sàn nhé, là 1 mét vuông hết bao nhiêu kg sắt, và anh em nên đi sắt sàn là đi loại sắt phi 10 hay là phi 8 hay là phi 6. Đấy, những cái anh em nào đang chuẩn bị mà đổ sàn mái thì nên tham khảo cái video này nhé, để có thể biết thêm về cái cách tính thép sàn, cũng giống như là nên lựa chọn đi sắt nào cho phù hợp nhé. Thì đầu tiên em Hoàng xin chia sẻ với mọi người là cái cách tính về cái khối lượng nhé. Đầu tiên là về khối lượng nhé. Đầu tiên em sẽ tính về khối lượng cho mọi người nhé. Ví dụ đây. Ví dụ ví dụ khối lượng của sắt phi 6 này. Sắt phi 6 thì nó có cái đơn vị đo chuẩn của nó xấp xỉ là 0,222 nhá, trên 1 kg. Còn sắt phi 8, sắt phi 8 của nó là 0,395 trên 1 kg. Còn sắt phi 10, sắt phi 10 của nó là 0,617 trên 1 kg. Đấy. Thì để cho anh em hiểu về cái sắt phi 6 ấy, thì 1 mét vuông của nó là hết bao nhiêu kg thì anh em sẽ tính trong vòng 1 mét vuông. Anh em nhân với cái đơn vị số đo này thì anh em sẽ tính ra được là 1 mét vuông nó bằng bao nhiêu kg nhé. Thì ví dụ em Hoàng có một cái mét vuông sàn nhà như thế này. Đấy, ví dụ thế này, chiều này là 1 mét này. Đấy, em Hoàng chỉ thế này cho mọi người có thể dễ hình dung hơn này. 1 mét này, ví dụ như chúng ta buộc với cái khoảng cách là A20 nhé. Đấy, chúng ta buộc với khoảng cách là 20 phân 1 đấy. Đấy, 20 cm 1 thì chúng ta sẽ buộc với khoảng cách 20 cm 1 thì 1 mét chúng ta sẽ được có 5 đoạn này. 1 này, 2 này, 3 này, 4 5 này. Xong rồi đây này, 5 này, 3 này. Đấy, ví dụ nha, trong 1 mét vuông này chúng ta buộc với cái khoảng cách là A20 là 20 cm, chứ cách nhau một cây là chúng ta buộc 20 cm, thì trong 1 mét này thì chúng ta sẽ một lớp của chúng ta ấy, một lớp sắt của chúng ta trong 1 mét vuông nó sẽ có 10 thanh nhá, vì 10 thanh trên 10 thanh ở dưới thì nó sẽ có 10 thanh, đúng không? Đấy, thì 1 mét vuông của chúng ta nó sẽ có 10 thanh. Đấy, nếu mà chúng ta đi bằng sàn 2 lớp thì chúng ta sẽ được 20 thanh nhá. Đấy. Đấy, đây là chúng ta đi một lớp A20 thì trong 1 mét vuông của chúng ta nó được 10 thanh. Đấy, còn nếu mà chúng ta đi sắt 2 lớp, chúng ta buộc A20 thì trong vòng 1 mét vuông đều này chúng ta sẽ được 20 thanh. Thì chúng ta sẽ lấy số lượng như sau. Chúng ta sẽ lấy 20 thanh này, chúng ta nhân với cái ví dụ chúng ta đi nhá. Ví dụ chúng ta đi sắt 8. Chúng ta đi sắt 8, bây giờ chúng ta muốn tính là 1 mét vuông thì hết bao nhiêu cân sắt 8 thì chúng ta sẽ lấy 20 này, 20 thanh. Đấy, 20 thanh này chúng ta nhân với 0,395 thì nó sẽ được là 7,5 nhá kg. Đấy, 7,5 kg. Đấy, thì chúng ta sẽ tính như sau. Thì chúng ta sẽ tính là 1 mét vuông này. Đấy, 1 mét vuông sắt 8 thì nó sẽ bằng 7,5 cân nhá. Đấy, là 7,5 cân. Đây là với cái số đo là xấp xỉ thôi. Đấy, nó không gọi là tiêu chuẩn hẳn nhá mọi người nhá. Đấy, nhưng mà để áp dụng vào cái xây dựng thì với kinh nghiệm của mình ấy thì mình đi làm suốt rồi. Đấy, thì 1 mét vuông của nó, 1 mét vuông cái sàn 2 lớp buộc A20. Đấy, ở lớp dưới là A20 nhá, lớp dưới là 20 này, lớp trên 20 này, nó tạo thành một cái sàn 2 lớp với khoảng cách là buộc 10-10. Đấy, thì đi sắt 8 thì nó hết là 7,5 kg. Đấy, thì ví dụ nha, anh em có một cái sàn 100m. Ví dụ anh em có một cái sàn 100m. Đấy, thì chúng ta sẽ lấy 100m này chúng ta nhân với 0,395 thì chúng ta sẽ hết là 7,5 tạ. Đấy, thì chúng ta 100 mét vuông, đấy 100 mét vuông sàn nhá, chuẩn bị đổ bê tông. Đấy, mà chúng ta đi sắt phi 8 thì nó sẽ hết 7,5
thì là 7 tạ rưỡi ấy. 7 tạ rưỡi sắt đấy, 7 phẩy đấy kg ấy đấy. Nên anh em ấy, ví dụ như kiểu là đi trong xây dựng sắt 8 với cả sắt 6 này ấy, thì cái khoảng cách xấp xỉ của nó gần như nhau đấy. Ví dụ như nhá, mà anh em chuẩn bị đổ một cái sàn nhà 100 m như thế này đấy, mà chúng ta muốn lấy bao nhiêu sắt thì thường thường là cái sắt 6 với sắt 8 ấy nó là thuộc hạng sắt quận đấy, chứ mỗi một quận của nó là trung bình và nó rơi vào tầm 200 200 cân đấy, nó rơi vào tầm 200 cân một quận đấy. Thì chúng ta 100 mét vuông mà chúng ta đi bằng cái sắt 8 ấy, đi sắt 8 đấy mà buộc với sàn hai lớp thì chúng ta sẽ hết 7 tạ rưỡi đấy, thế là 750 kg trên 100 mét vuông. Đấy là đi sắt phi 8 đấy. Còn đi sắt 10 thì chúng ta nhân tương tự thôi đấy, chúng ta sẽ lấy 100 mét vuông chúng ta nhân với 0,617 đấy. Thì nó bằng bao nhiêu thì chúng ta sẽ tính được là 100 mét vuông nó hết bao nhiêu sắt phi 10 đấy. Như ở mình ấy, thì mình đi làm kinh nghiệm nhiều ấy thì thường thường là 100 mét vuông nhá, 100 mét vuông cái sắt phi 10 ấy. Đấy thì thường thường là 1 mét một cây đấy, 1 mét vuông bằng một cây sắt đấy. Đấy, 1 mét vuông là bằng một cây sắt nhé. Đấy, thường thường như mình đi làm là 100 mét vuông sắt sàn đấy, 100 mét vuông sàn ấy thì đi bằng sắt 10 ấy, thì nó rơi vào là 1 mét vuông một cây. Đấy, chứ 1 mét vuông là chúng ta được một cây sắt ở trên 1 mét vuông. Đấy là chúng ta đi sắt phi 10. Đấy, còn nhiều anh em có hỏi em Hoàng là đi sắt sàn ấy thì chúng ta nên đi sắt phi 10 hay là phi 8, phi 6 cái nào tốt hơn. Thì em Hoàng sẽ chia sẻ với mọi người nhé. Thì sắt phi 10 này, sắt phi 10 nó là cái dạng cây thẳng như thế này đúng không, nó cái sắt phi 10 là cây thẳng như thế này và nó có cái khoảng cách dài ấy, của nó là 11,70 m. Thì chúng ta mà là sử dụng cái sắt phi 10 ấy, nó sẽ có cường độ chịu lực của nó sẽ tốt hơn sắt 6 và sắt 8 nhé. Và cái độ bám dính bê tông ấy, vì nó là cái dạng xoắn nên cái độ bám dính bê tông của nó rất là tốt, anh em hiểu không? Cái độ bám dính bê tông rất là tốt và cái cường độ chịu lực của cái sắt thẳng này nó sẽ tốt hơn cái sắt 6 và sắt 8. Sắt 6 và sắt 8 chúng ta phải uốn đúng không? Chúng ta nó là cái dạng sắt cuộn, họ cuộn lại. Bây giờ chúng ta mà muốn đổ mái sàn ấy thì chúng ta phải duỗi sắt 6 với sắt 8 ra thì chúng ta mới có thể là đan sắt sàn được đúng không? Như sắt 10 nó khác, sắt 10 nó là cái hệ sắt thẳng, nó dài tận 11,70 m cơ một cây. Đấy, sắt 10 nó là dạng cây. Thế nên chúng ta sẽ không phải mất thời gian về uốn sắt nữa. Đấy, nhưng mà sắt 10 thì chúng ta thi công nó rất là nhàn. Đấy, sắt 10 thì các bác thợ mà thi công thì được cái là nhàn nhé. Đấy, cái ưu điểm của nó là nhàn là đấy, nhàn là một này. Cái thứ hai là cái sắt 10 mà lúc chúng ta đi đổ mái ấy, mọi người biết là khi đổ một cái sàn bê tông, một là thuê bê tông tươi, hai là bê tông trộn tay. Thì như mọi người biết đấy, cái bê tông nào thì bê tông cũng phải có tầm chục người đổ lại đứng trên một cái mái sàn. Đấy thì lúc chúng ta đi vận chuyển ấy, chúng ta mà dắm lên cái sắt ấy thì chúng ta mà đi bằng sắt 10 ấy, đấy chúng ta mà đi sắt 10 mà chúng ta buộc với cái cường độ mau ấy, như kiểu là A15 đổ lại đấy thì mọi người có thể đi thoải mái, nó không bị xê dịch này, nó không bị biến đổi cái hình dạng này, đấy nó không bị võng hoặc là bị bẹp. Đấy, sắt 10 nó có ưu điểm là như vậy. Đấy, lúc chúng ta thi công chúng ta đi lên nó không bị xê dịch và nó không bị như sắt sóng sắt nám. Như sắt sóng sắt nám mà chúng ta đổ bê tông ấy mà đổ trộn tay ấy, mà chúng ta đẩy xe rùa ấy, mọi người hình dung không? Lúc chúng ta đẩy xe rùa đi trên cái sàn ấy, đấy, đẩy xe rùa đi trên cái sàn ấy thì cái sắt 6 sắt 8 đi nó sẽ bị lún xuống, nó sẽ bị cong, nó bị méo, nó không đúng như hình dạng của chúng ta đan nữa. Đấy, sắt 6 sắt 8 là nó có cái nhược điểm là như vậy. Nó lúc thi công thì nó vừa khó hơn này, lúc chúng ta vận chuyển lên để chúng ta buộc này thì kéo đi kéo lại thì nó dễ bị cong và chúng ta buộc chúng ta phải nắn nó rất là lâu. Đấy, cái nhược điểm của nó là như vậy. Nhưng cái ưu điểm của sắt 10 thì nó lại khác, nó không cần phải nắn gì hết, thi công rất là dễ dàng. Chỉ có một cái nhược điểm của nó là chi phí nó cao hơn sắt 6 và sắt 8. Đấy, chi phí nó cao hơn, đấy chúng ta phải bỏ chi phí cao hơn. Đấy, người ta cũng có câu rồi, tiền nào của đấy cả mọi người nhá. Đấy, thì tiền nhiều thì nó sẽ đổi lại cho cái khả năng của chúng ta lao động nó sẽ nhàn hơn này. Và cái sắt nó mà chúng ta buộc, sắt 10 mà chúng ta buộc với
A100 ấy, thì đảm bảo 100% rồi đấy. Mà hoặc là chúng ta làm sắt 6 sắt 8 mà chúng ta buộc với A20 buộc với sàn 2 lớp thì cái cường độ chịu lực của nó cũng tương tự như sắt 10 nhưng mà thi công nó sẽ khó hơn đấy. Như ví dụ như mọi người mà buộc cái sắt 8 này mà buộc 2 lớp này, lúc đổ bê tông mà cái máy trộn bê tông họ đổ ấy mà họ đẩy xe rùa ấy, thì đảm bảo 2 lớp của chúng ta biến thành một lớp luôn đấy. Còn như sắt 10 thì chúng ta đi thoải mái, đẩy thoải mái, nó không bị thay đổi hình dạng nhá đấy. Còn cái sắt cuộn của sắt 6 sắt 8 này thì họ sử dụng là sắt cuộn nên lúc chúng ta nắn ra ấy, nó xảy ra cái hiện tượng là rỉ, nó hay bị rỉ sét nhá đấy. Cái sắt 8 sắt 6 này lúc thi công nó mà để thời gian dài ấy, chúng ta chỉ cần để 1-2 ngày mà gặp phải mưa ấy thì đảm bảo các bạn là sắt 6 sắt 8 này nó sẽ bị ố vàng ra, nó sẽ hay bị rỉ hơn. Như sắt 10 của chúng ta thì nó là cái dạng cây thẳng, chúng ta không phải uốn nắn gì đấy, thì nó sẽ có cái lớp bảo vệ của nó sẽ tốt hơn nhé, nó sẽ không bị han rỉ như sắt 6 và sắt 8. Và cái thứ hai mà em Hoàng muốn chia sẻ với mọi người là nhiều bạn có bảo mình là cái đi sắt 10 đấy, đi sắt 10 ví dụ như kiểu là hai bên này là hai cái dầm đấy, hai bên hai cái dầm đấy, thì đi sắt 10 thì chúng ta phải bẻ mỏ lên không đấy, chúng ta phải bẻ mỏ lên không. Thì mình muốn chia sẻ với mọi người như thế này, chúng ta đi sắt 10 ấy, thì mình thấy có nhiều công trình, nhiều bác thợ có cách làm khác nhau. Có bác thì bảo đi sắt 10 chắc tôi không cần phải bẻ mỏ đấy, nhưng theo mình ấy, thì đi sắt 10 chúng ta nên bẻ mỏ hai đầu, mỗi đầu là 5 cm đấy, là 5 phân đấy. Đấy, mỗi bên 5 phân thì nó rất là đảm bảo cho cái sàn bê tông của chúng ta, nó không bị xê dịch về dầm này, nó có độ kéo và độ bám chắc cho cái dầm của mình hơn. Đấy là mình khuyên các bạn là như vậy. Cái thứ ba mà mình muốn chia sẻ với các bạn nữa là nhiều bạn có hỏi mình là nên đi núc giải thép ấy, ví dụ nhá, có một cái khoảng không gian như thế này đấy, chiều này là 4 mét, chiều này là 5 mét đấy, thì nên giải sắt ngắn trước hay sắt dài trước đấy. Thì nhiều bác thợ thì để cái sắt chịu lực là ở trên đấy, mọi người phải giải cái sắt chiều 4 mét trước nhá đấy, ví dụ như thế này đấy, thì mọi người phải giải cái chiều 4 mét này trước này. Đấy, chúng ta phải giải sắt ngắn trước nhá mọi người nhá. Đấy, chúng ta phải giải sắt ngắn trước, sau đó chúng ta mới giải cái chiều 5 mét lên thế này đấy, chúng ta mới giải lên nhá thì nó mới đúng nhá đấy. Chứ anh em là nhiều anh em đi làm thợ rất lâu năm rồi nhưng mà còn chưa biết cách giải sắt như thế nào cho nó đúng đâu đấy. Chúng ta nên giải sắt ngắn trước đấy, sắt ngắn là sắt chịu lực trước nha mọi người nhá. Ví dụ như thế này thôi, em có hai cái mô gạch như thế này đấy, bây giờ em cho một cái cái đũa lên đây đấy, cái đũa lên đây thì ví dụ như mọi người nhá, cái bề này của nó là 4 mét đấy, cái này của chúng ta khoảng cách của cái đũa này là dài là 4 mét đấy. Thì mọi người thử đoán xem, ví dụ như kiểu bây giờ hai cái bên này là hai cái cục bê tông đi đấy, ở đây là một cái cầu có khoảng dài là 4 mét đấy, và cái dưới này cũng tương tự như vậy, cũng có một cái khoảng cầu như thế này, cũng có hai cái trụ bê tông và có cái khoảng cầu ở đây là 5 mét, cái chỗ này là 4 mét. Thì theo mọi người cái cầu nào bị gãy trước? Nếu mà có một cái lực tác động đâm từ trên này xuống, một cái lực tác động nó lao từ trên xuống, thì theo mọi người là cái cầu nó bị gãy trước, thì trong cái thằng 5 mét này nó sẽ bị gãy trước đấy, vì nó khoảng cách nó xa hơn, nó sẽ bị gãy trước nhá. Còn cái thằng 4 mét này 100% nó sẽ chịu lực khỏe hơn cái thằng 5 mét này, thế nên chúng ta phải giải cái sắt ngắn trước, còn sắt dài giải sau đấy, là cái khả năng chịu lực của nó là phải như vậy đấy. Còn đối với cái sắt ở ngoài ban công, những cái sắt mà ở ngoài ô văng ấy đấy, những cái sắt mà chúng ta hay đổ chìa lìa ra tầm 1 mét đổ lại ấy, cái sảnh mà chúng ta như kiểu là trang trí đấy, thì chúng ta phải chúng ta phải giải ngược lại nhá đấy. Đối với những cái sảnh, ví dụ cái sảnh ở đây chúng ta có một cái nhà chạy dài thế này đấy, một cái nhà ống chạy dài như thế này đấy. Chỗ này là một cái phòng khách ở bên này đi, tả dự đây là một cái phòng khách, chỗ này chúng ta ra cái hiên ở đây là 80 cm đấy, thì chúng ta phải giải cái sắt dài trước nhá, đây này đấy, chúng ta lại giải ngược lại, chúng ta phải cho cái chiều sắt dài này trước đấy, cái chiều dài như đoạn này dài 5 mét đấy, cái bề rộng của nó 5 mét đấy, thì chúng ta phải giải cái bề 5 mét trước, còn cái bề 80 cm rộng này này đấy chúng ta phải giải sau nhá đấy, chúng ta lại giải cái chiều 80 cm giải sau đấy. Vì mọi người tưởng tượng là như thế này, bây giờ nhá, nó có một cái lực tác động mà đâm, đây mình vẽ ra cho mọi người dễ hiểu này, đây là cái ô văng ra đúng không đấy, đấy
khi có một cái lực tác động từ trên xuống, khi có một cái lực tác động từ trên xuống thì cái thanh ở dưới nó không chịu tác động gì, nó không chịu cái lực gì cả mọi người nhé. Cái thanh ở dưới chúng ta giải này nó sẽ không chịu tác động gì, chủ yếu là cái sắt gắn ở trên nó sẽ chịu cái lực kéo của cái dầm này. Đấy, để nó ví dụ có tác động xuống thì cái sắt gắn trên này nó sẽ làm một cái lực chịu lực tác động kéo ngược lại. Đấy, nó kéo ngược lại cho cái dầm này. Đấy, còn cái sắt ở dưới này nó là cái sắt giải để chúng ta buộc cho nó tránh xê dịch thôi, nó cũng đảm bảo nhưng mà nó không chịu lực bằng cái sắt ở trên. Đấy, đấy là về cái ban công thì chúng ta phải giải sắt dài trước, sắt ngắn sau. Đấy, còn về ở cái vị trí ở trên sàn mái thì chúng ta phải giải sắt ngắn trước, sắt dài sau, nó ngược lại nhau nhá. Thế là mình mới chia sẻ cái mẹo nhỏ cho anh em nào giải cách chưa biết cách giải thép sàn thì áp dụng và để giải thép sàn. Còn về cái tính mét vuông, 1 mét vuông sắt 6, sắt 8, sắt 10, 1 mét vuông của nó hết bao nhiêu kg sắt thì mình đã chia sẻ cho mọi người rồi. Đấy, và cái ưu nhược điểm của sắt 10 và sắt 8, sắt 6 mình cũng chia sẻ cho mọi người rất cụ thể rồi. Anh em nào mà có thắc mắc hay là có bất cứ một cái gì thì cứ để lại cái comment phía dưới cho mình nhé, chứ để comment ở phía dưới thì mình mới có thể là chia sẻ cho mọi người được. Đấy, mọi người muốn mình yêu cầu chia sẻ về cái nội dung gì thì mọi người cứ bình luận ở dưới, mình sẽ chia sẻ cho mọi người về cái cách đi thép sàn hoặc là bất cứ một cái gì liên quan đến xây dựng mà mình đi làm, kinh nghiệm của mình đúc kết được thì mình sẽ chia sẻ tất cả cho mọi người để mọi người có thể làm được một cách nào dễ nhất và cụ thể nhất nhé. Đấy, và cái video ngày hôm nay thì mình cũng muốn chia sẻ cho mọi người nhiều vì tối đến thì đôi khi mình đi làm về rảnh ấy, thì mình muốn livestream để chia sẻ những cái kiến thức kinh nghiệm xây dựng của mình, cũng như là mình cũng muốn phát triển cái kênh YouTube của mình cho nó chia sẻ nhiều cho các anh em nào về cái ngành nghề thợ xây này ấy, có thể là tham khảo thêm. Đấy, tham khảo thêm. Và mình cũng muốn chia sẻ một cái mẹo nhỏ này nữa cho những anh em nào mà đi thép sàn này. Đấy, anh em mà đi thép sàn này để anh em có thể là tránh mà gặp phải các trường hợp mà người ta bắt mình tính cái mét dầm ấy. Đấy, người ta tính mét dầm ấy, ví dụ người ta yêu cầu mình tính mét dầm như thế nào, ví dụ như kiểu mình có một cái ô dầm như thế này. Đây, mình có một cái ô dầm như thế này, mình ví dụ nha, mình ví dụ một cái ô dầm thế này thôi. Có một cái chiều của nó là 2 chiều đến 5 mét đi cho nó dễ tính đi. Đây, 2 chiều của nó đều là 5 mét. Đây là một cái dầm chạy xung quanh và cái dầm này là mỗi một chiều của nó là 5 mét. Đấy, thì bây giờ chúng ta muốn tính được cái sắt dầm này, chủ nhà yêu cầu chúng ta đi sắt dầm là ví dụ như là 6 cây. 6 cây sắt. 6 cây sắt phi 6 cây sắt phi 14 đi. Đấy, 6 cây sắt phi 14. Bây giờ chúng ta có một cái dầm như thế này để làm sao chúng ta tính được hết bao nhiêu cây sắt để mà chúng ta đi mua, và không giống như là để cho chủ nhà mua. Đấy, và chủ đầu tư có thể tính được thì mình có cái khoảng cách là 5 mét này, 5 mét này thì chúng ta sẽ lấy bề này 5 mét, chúng ta cộng vào. Đấy, bên này 5 mét cộng với 5 mét là 10 này, 10 mét cộng với 10 mét là 20 mét. Đấy, thì chúng ta sẽ được 20 mét dài. Đấy, bây giờ chúng ta sẽ lấy 20 mét dài này, chúng ta nhân với 6 cây. Đấy, chúng ta nhân với 6 cây. Đấy, thì chúng ta sẽ được cái số lượng mét của chúng ta. Đấy, thì chúng ta sẽ được là 120 mét, 120 cây, không, 120 mét. Chúng ta sẽ được 120 mét thì chúng ta sẽ lấy 120 mét này, chúng ta chia cho 11,7, nghĩa là một cây sắt của chúng ta, đúng không? Một cây sắt chuẩn xây dựng nó là 11,7 m, nó là 11,7 m. Thì khi chúng ta nhân được cái chiều dài của nó là 20 x 6, đúng không? 20 x 6 thì là nó được 120 mét. Đấy, 120 mét vì chúng ta đi 6 cây mà. Đấy, chúng ta đi 6 cây. Đấy, 6 cây vì chúng ta đi 6 cây nó mới được chúng ta mới được 120 mét thì chúng ta tính ra ví dụ là nó được cái số đo là bao nhiêu. Đấy, thì chúng ta sẽ lấy cái số đo đó là bao nhiêu cây. Vì chúng ta lấy 120 mét chúng ta chia cho 11,7 m mà thì nó sẽ ra số cây. Ví dụ nó ra là
nó ra là 20 mét dài này, ví dụ hết 10 cây đấy, thì chúng ta sẽ phải cộng xấp xỉ thêm nhé, cộng xấp xỉ thêm 1 cho đến 2 cây nữa đấy. Đấy là trong từ từ 10 cây đổ lên đấy, từ 10 cây đổ lên thì chúng ta nên cộng thêm 1 đến 2 cây nữa, chúng ta lấy phụ thêm, hiểu không? Mọi người, kinh nghiệm của mình là chúng ta lấy sắt ví dụ như kiểu là 10 cây thì chúng ta lấy 11 cây đấy, để ví dụ chúng ta tính như thế này là tính 3 gem, là tính chuẩn, là chúng ta tính chuẩn rồi. Ví dụ chúng ta lấy 20 mét này, chúng ta nhân về 6 cây, đi 6 cây sắt phi 14 thì nó được 120 mét này rồi. Chúng ta chia cho một cây sắt là 11 mét 7 thì chúng ta được 10 cây. 10 cây này chúng ta phải đi lấy, chúng ta phải lấy 11 cây. Vì sao phải lấy dư thêm một cây? Một cây này là để nối này, những cái điểm nối này. Vì chúng ta bất cứ một cái sàn nào chúng ta nó cũng không tuân thủ theo một cái số đo là quy định cả. Đấy, nên đôi khi chúng ta trên một cái sàn, trên một cái dầm nha mọi người nhé, trên một cái dầm như thế này, 3 cây trên, 3 cây rưỡi, ví dụ nha, 3 cây ở trên, 3 cây ở dưới, thì phạm vi cho mình nối ấy, là mỗi một cái mặt ở trên này chỉ được nối một cây. Đấy, một đến 2 cây, chứ tất cả không được nối hết. Mọi người hình dung được không? Đây nhá, 3 cây trên này thì ví dụ một cây nối thôi, còn 2 cây kia là phải 2 cây liền. Đấy, còn dưới này cũng thế, ở dưới này cũng thế, ví dụ 2 cây nối thì phải có một cây liền. Đấy, trong tất cả cái dầm này lúc nào cũng phải có một cái điểm nối, thì chúng ta lấy dư ra một cây này. Đấy, chúng ta lấy dư ra một cây này để chúng ta nối nhé mọi người nhé. Thường là nối là 50 cm. Đấy, cái điểm nối của chúng ta 50 cm thì mỗi một cái điểm nối này của chúng ta mất 1 mét. Vì hai cái 50 nó gộp vào nhau. Mọi người hiểu hình dung được không? Hai cái 50 này nó nối như thế này. Đấy, đây là một cây này là nối lên đây. Đây nối lên đây. Thì cái chỗ này là 50 cm. Thì hai cái nối của chúng ta mất 1 mét rồi. Nên chúng ta phải lấy dư ra một cây để chúng ta bù vào những cái điểm nối này. Mọi người hình dung chưa? Đấy. Đấy là chúng ta bù vào cái điểm nối của cái sắt. Ví dụ như mà cái số lượng nhiều thì chúng ta phải lấy dư lên thêm. Chúng ta ví dụ đi tính, chúng ta hết 50 cây thì chúng ta phải lấy lên 55 cây để chúng ta bù lại những cái điểm nối này. Đấy, mỗi một điểm nối 50 cm thì mất 1 mét rồi. Đấy, và cái thứ hai là chúng ta bẻ mỏ. Đấy, chúng ta tính ở trên này là tính 3 gem, còn chúng ta bẻ mỏ xuống, ví dụ bẻ mỏ 15 cm chẳng hạn. Đấy, thì chúng ta 6 cây của chúng ta, ví dụ như là 10 cm thì tính đi. Đấy, 10 cm đi thì mỗi một đầu này là 3 cái, bên kia là 3 cái thì 6 cái, mất 60 phân rồi. Đấy, mỗi một cái dầm chúng ta mất ví dụ như kiểu là bẻ 10 phân thì chúng ta mất 60 phân rồi. Đấy, 60 phân sắt rồi. Đấy, thì chúng ta tưởng tượng xem bây giờ chúng ta có mấy chục mét dầm, chúng ta có biết bao nhiêu cái đầu dầm. Mỗi cái đầu dầm chúng ta bẻ mỏ xuống từ 10 cho đến 30, 25 gì đấy thì chúng ta phải lấy dư sắt ra. Mọi người hình dung chưa? Đấy, nên anh em nào mà đang làm cai thầu hoặc là đầu tư vật liệu xây dựng ấy, thì ví dụ như kiểu là đi mua sắt ấy, thì chúng ta nên tính dư ra như vậy nhá, cho nó chuẩn và chính xác. Đấy, tránh bị mà mua sắt về đang làm dở. Ví dụ anh em đang thì ghép cốt pha xong, đang thì đi làm sắt trên sàn, bây giờ nó thiếu đến 1-2 cây, bắt chủ nhà đi lấy rất là phiền. Thà chúng ta tính thừa còn hơn là thiếu, mọi người hiểu không? Đấy, chúng ta tính thừa thêm 1-2 cây nữa thì mai kia làm xong nhà thừa ra chúng ta có thể làm cột cổng. Đấy, hoặc là chúng ta để cho chủ nhà, mai cái chủ nhà có thể là làm thêm các cái công trình phụ hay cái gì đấy thì có thể là làm thêm được. Đấy, dư ra 1-2 cây còn hơn là thiếu 1-2 cây. Đấy, cái mẹo của mình là tính những cái sắt là luôn luôn tính thừa ra 1-2 cây. Tính gạch ốp lát cũng thế, chúng ta 100 mét gạch thì chúng ta cũng phải lấy dư ra là 101-102 mét phòng những cái trường hợp nó bị mẻ này, bị vỡ này. Đấy, hai là anh em lát nó bị hỏng này, hoặc là cắt bị nhầm này. Đấy, đây anh em phải lấy dư ra. Đấy, ví dụ như 100 mét gạch, 100 mét vuông gạch nhá, thì chúng ta phải lấy ra tầm 102 mét. Đấy, để 2 mét này là phòng mình cắt nhầm này, cắt nhầm gạch này, hoặc là mình làm vỡ này, hoặc là khi vận chuyển họ làm vỡ này. Và đây mình phải lấy dư ra. Và cũng đổ bê tông thế, đổ bê tông sàn mái thế, chúng ta lấy sỏi ở 12, chúng ta lấy sỏi 12 thì chúng ta phải lấy dư ra, ví dụ hết 10 khối thì chúng ta lấy dư ra 11 khối. Đấy, ví dụ hết 5 khối cát thì chúng ta phải lấy lên 6 khối. Đấy, mỗi một thứ chúng ta lấy dư lên 1 khối. Đấy, ví dụ nó thừa 1 khối thì ok. Đấy, ví dụ bây giờ nó thiếu 1 khối, chúng ta lấy tròn đúng 5 khối. Thì ví dụ bây giờ chúng ta đổ sàn
nó bị dư lên, thêm mất một khối đấy thì chúng ta phải đi lấy. Thì ví dụ như kiểu những cái nhà mà chúng ta đang làm nó ở cái phạm vi rất là xa thì làm sao mà chúng ta có thể là đi lấy được, đúng không? Ví dụ đang đổ bê tông dở, bây giờ mà phải đợi xe đi chở vật liệu đến thì chúng ta mới có thể là làm được tiếp, thì nó rất là lâu la. Đấy, nên theo mình thì mọi người nên tính cái gì thì tính, phải tính thừa ra. Đấy, người ta tính thừa ghép thiếu. Đấy, ghép cốt pha thì chúng ta phải ghép non đi. Đấy, nhiều trường hợp chúng ta phải ghép non đi để mai kia nó phình ra là vừa. Đấy, mọi người hình dung nhá. Đấy, như mình thì mình thường thường là ghép cốt pha, ghép các thứ thì mình thường thường là ghép thiếu đi 1-2 phân. Mai kia bê tông, cái bản năng của thằng bê tông ấy, là lúc chúng ta đâm dùi nó sẽ nở ra. Đấy, cái ván của chúng ta nó sẽ bị ép ra. Đấy, để chúng ta ghép luôn luôn phải ghép thiếu đi. Đấy, mai kia đổ bê tông nó phình ra là vừa. Đấy, còn để mà tính khối liệu hoặc là vật liệu các thứ ấy, thì anh em phải nên tính thừa ra. Đấy, để mai cái đổ anh em không cần phải đi lấy mải làm gì. Đấy là cái kinh nghiệm mà mình muốn chia sẻ cho anh em trong cái buổi livestream tối ngày hôm nay là như vậy. Đấy, rất cảm ơn các bạn từ đầu đến cuối. Có bạn nào theo dõi từ đầu đến cuối thì cảm ơn các bạn. Thấy hay thì like cho mình một lượt like, ủng hộ cho cái kênh của mình, và thấy mình chia sẻ kiến thức mà hay và bổ ích thì nhớ chia sẻ cho mọi người đều biết nhé. Mình xin hẹn gặp lại mọi người ở buổi livestream lần sau nhé.